Hello, xin chào tất cả mọi người nha. Hôm nay mình sẽ tiếp tục gọi là nói về chuyên mục sức khỏe mà liên quan đến gao mọi người. Thì sức khỏe này có khá là nhiều về cái mảng vấn đề, nhưng mà mình nói về gao cũ và những thói quen về thực phẩm cho mọi người biết, mọi người cần tránh nha. Thì hôm nay mình là nói về gao. Thì gao đương nhiên là phải có giá trị dinh dưỡng của nó. Thì làm thế nào để giữ cho nguyên chất giá trị dinh dưỡng của nó, và làm thế nào để không bị mất đi những cái chất đó và vẫn còn trong gao để giúp mình bổ sung được nhiều chất dinh dưỡng hơn. Và 7 gọi là cái thói quen mà ăn gao bạn nên bỏ ngay lập tức nha. Thì là 7 cái thói quen này là 7 thói quen như thế nào, thì xin mời mọi người vô video xem tiếp video, và mình sẽ nói trong video mọi người nhằm giúp mọi người sức khỏe tốt hơn mỗi ngày nha. Cái thứ nhất là mọi người nên bảo quản gao của mình vào tủ lạnh. Thì cái thói quen á, của người Việt mình á, là hay mua gao về á, là bỏ chút cái bẹp đó là bỏ đó, rồi khi nào nấu mình đem tới, còn nấu mình đổ ở ngoài luôn. Thì cái thói quen là không tốt nha. Thì mình nên bảo quản gao sau khi nấu. Sau khi mình chưa có nấu thì mình nên bỏ tủ lạnh, rồi sau khi mình nấu rồi mình đem ra mình rửa sạch xong mình nấu nha. Để gao á, khi mà mọi người bảo quản gao trong tủ lạnh á, thì gao sẽ giữ được giá trị dinh dưỡng và vitamin của nó, và không làm gao bị mất chất, không làm gao bị héo. Nhưng mà mọi người lưu ý là mình thường hay để ý gao á, có những cái loại gao mọi người để trên tủ lạnh mà dạng lâu quá 1-2 ngày á thì sẽ bị héo nha. Nói chung những cái thực phẩm mà gao á, mọi người mua về nên để ý cái loại gao nào héo thì mọi người nên bỏ tủ lạnh thôi. Rồi tầm cái thời gian nào mình ăn đó mình quy định thời gian mình ăn đó mình bỏ tủ lạnh, mình sẽ đem ra mình nấu nha. Chứ đừng những cái loại gao nào chẳng hạn như mình thấy như là salad bỏ trong tủ lạnh khoảng 1 ngày sau đó là sẽ héo thôi. Tại trong tủ lạnh mà nó chỉ bảo quản cho một người thời gian ngắn thôi, nhưng mà lâu quá thì gao sẽ mất đi nó sẽ bị héo đi và cũng bị chảy bên ngoài thôi. Nên là khuyên mọi người là gao mình mua về mua vừa đủ, mình xong mình nấu này trong ngày, chứ đừng có để qua ngày kia ngày nọ thì nó sẽ bị héo nha. Cái thứ hai mình chia sẻ mọi người á là ăn gao để nguội. Thì cái vấn đề mà ăn gao để nguội á thì nó cũng chất là nếu mà mọi người khi mà mọi người nấu lên á thì đã mất đi khoảng 15% cái lượng vitamin trong gao rồi. Và khi mọi người để nguội lâu nữa thì 25% là mất chất dinh dưỡng là khoảng 30 phút, và 75% là sau 1 giờ đồng hồ thì gao nó sẽ không được cái chất nữa. Và khi mọi người nấu gao để nguội mà không ăn liền á thì dẫn đến là vi khuẩn sẽ xâm nhập và sẽ có mầm bệnh sẽ biến chất và sẽ làm ảnh hưởng sức khỏe mọi người. Thì mình nên khuyên mọi người là khi mà mình nấu xong rồi á thì mình nên kêu gia đình ăn cơm, mình nên tập hợp gia đình lại mình ăn cơm liền, hoặc là mình nấu cho bản thân mình ăn thì mình nên nấu xong rồi mình để nóng ăn thì nó vẫn giữ nguyên cái chất dinh dưỡng, nhưng mà nó sẽ không được còn 100%, nhưng mà còn giữ được khoảng một lượng nhiều nào đó cho mọi người. Thì mình nên mua gao mình nấu về thì mình nên nấu ở mức vừa phải, là có nghĩa là khi mình gao mình mua vừa đủ, mình đừng tránh để dư thừa. Nếu mà người nấu để dư thừa rồi thì nên là nếu mà nấu mà gao để dư thừa thì chẳng nên nguội, thì mọi người sau đó mọi người nếu mà ăn lại nữa thì nó không còn được gọi là chất nữa, mà nó bị biến dạng, vi khuẩn xâm nhập kiểu này nọ, dẫn đến cái mầm bệnh khác nó sẽ xâm nhập mọi người nha. Cái thứ ba là cắt gao trước khi rửa. Thì cái vấn đề cắt gao trước khi rửa thì mình khuyên mọi người là đừng nên cắt gao trước khi rửa nha. Khi mọi người cắt gao trước khi rửa thì cái lượng chất nó sẽ tự tiết ra ngoài sẽ nhiều hơn. Rồi mọi người đem rửa nữa, cắt gao trước khi rửa làm cắt rồi mọi người đem đi rửa. Thì khi mọi người rửa xong rồi mà đem vào nhà thì cái lượng mà chất dinh dưỡng nó sẽ hòa tan với nước, và từ đó nước thì cái vấn đề gọi là bốc hơi nước nó xảy ra. Thì khi mọi người nấu lên rồi thì nó sẽ không còn chất dinh dưỡng, nó sẽ ít đi chứ không phải là không còn nha. Thì mình nên khuyên mọi người là nên rửa gao trước khi cắt rồi xong hãy nấu nha. Rửa gao trước khi cắt rồi hãy nấu. Giống như là mình rửa cái gao mình rửa gao xong rồi mình cắt xong mình đem nó nấu vào, nó không dần giữ nguyên chất dinh dưỡng của nó nha mọi người. Cái số 4 là gọt hết vỏ củ. Thì cái vấn đề này thì sẽ gần gũi với những bà nội trợ nhiều hơn.
với những bà nội trợ như là mẹ của mình là bà nội trợ thì mình kêu bằng bà nội trợ nha, thì gần gũi mọi người hơn. Thì khi mà mọi người gọt vỏ nhiều á thì nó sẽ mất đi cái lượng vitamin ở trong, gọi là ở ngoài vỏ. Thì những cái vỏ như là chẳng hạn như là cà rốt nè, bí đỏ nè, củ cải nè và vân vân, thì những cái chất, những cái gọi là vỏ đó thì nó sẽ chứa nhiều vitamin ở ngoài hơn là ở phần trong, nên mình khuyên mọi người nên gọt ít lại, như là mình gọt mình chừa phần vừa phải, đừng có chừa nhiều quá nha, vừa phải là được rồi, để mình còn giữ được cái chất vitamin ở trong quả. Thì mình khuyên mọi người là những cái nào mình cần gọt thì mình gọt, không cần thì mình đừng nên gọt nha. Chẳng hạn như là cái gì ta, củ gì mà tím đúng không, khoai từ là nó trồng từ đất, thì khi mà mọi người đào lên thì nó còn phần đất, thì mình đem về mình nên gọt vỏ, gọt cái phần nhất rồi mình gọt hết đi, và mình có thể mình chừa được phần nào mình chừa nha, chứ cái loại khoai thì nó trồng dưới đất thì nó sẽ dơ lắm. Mình đem về mình sơ chế cái hàng ngoài thật kỹ rồi mình hãy nấu nha mọi người. Cái số 5 là để rau qua đêm. Thì khi mà mọi người đã nấu rau và đã còn dư thừa rồi thì mọi người để qua đêm nữa thì dẫn đến là cái chất gọi là nitrit, nó nhầm nha, nitrat trong rau nó sẽ dần qua đêm nhiều lần thì nó chuyển thành nitrit, thì dẫn đến là những cái mầm bệnh khác gây cho mọi người, và chẳng hạn và còn nữa là ung thư nha, cũng có thể là gây ung thư đó nha mọi người. Thì nhiều lần, nói chung là ăn nhiều, mọi người ăn dư thừa nhiều quá để nhiều lần thì nó sẽ tích tụ thành bệnh thôi, còn 1-2 lần không sao cả nha. Thì cái đó là kể cả mọi người để bên ngoài để trong tủ lạnh đều như nhau. Thì mình khuyên mọi người nên, nếu mà ăn dư thừa rau quá thì tốt nhất là tầm khoảng 2 ngày, tầm khoảng 1 ngày, thí dụ bữa nay là 1 ngày là được nha. Tầm khoảng nếu là buổi sáng với buổi chiều, buổi sáng mọi người nấu người dư thừa để tủ lạnh, buổi chiều có thể ăn được nha. Còn có thể là buổi chiều để qua bên ngày sau ăn được nha. Tốt nhất là 2 lần thôi, đừng nên quá nhiều để hại sức khỏe mọi người nha. Cái thứ 6 là ngâm trong nước muối quá mặn và quá lâu. Thì có lẽ là cái việc mà ngâm trong nước muối quá mặn quá lâu thì khá là quen thuộc rồi. Thì là khi mọi người ngâm trong nước muối quá lâu mà ngâm trên 10 phút nữa thì dẫn đến là cái lượng rau của mọi người nó sẽ mất cái chất dinh dưỡng, mà nó không giảm đi, gọi là cái lượng thuốc trừ sâu, dung dáng bám trong rau, mà nó chỉ giảm đi một phần đáng kể thôi mà còn làm mất đi chất của rau nữa. Thì mình khuyên mọi người là nên rửa rau ở dưới cái vòi nước là từ trên chảy xuống để giảm mất dung dáng và dư lượng thuốc trừ sâu bám trên rau. Và sau đó mọi người đã rửa xong dưới vòi nước rồi, mọi người có thể là ngâm muối loãng 2 phút, xong mọi người rửa lên nước lạnh thì nó sẽ giảm đi một phần đó thuốc trừ sâu nha. Còn ngâm nước muối quá lâu và quá mặn thì nó không làm giảm đi, nó cũng vẫn giảm nhưng mà giảm đi một phần nào đó thôi, mà nó còn ngược lại nữa là nó mất đi chất dinh dưỡng của rau, khiến mùi vị của rau không còn được như cũ nữa nha mọi người. Cái thứ 7 cũng là cái cuối cùng chia sẻ mọi người là luộc rau quá ít nước. Thì khi mọi người mà luộc rau ít nước thì nhằm tiết kiệm thời gian, rồi nhằm cho rau nhằm cho rau thêm mau chín, thì đó là cái quan niệm khá là sai lầm. Khi mọi người mà luộc rau quá ít nước thì đến rau sẽ mất ngon và nó sẽ bị sượng, thì những phần ở dưới nước thì nó chín, còn những phần ở trên thì nó sẽ không chín. Thì mình khuyên mọi người là khi mà luộc rau thì mình cho thêm nhiều nước vào và đun lửa to lên. Và khi mà mọi người đun như thế mọi người nên canh cho rau chín, thì tránh tình trạng rau bị đen và nó bị đen giống như bị khét cho mọi người nha. Nếu mình đun nước khoảng vừa phải. Nếu mà mình tiết kiệm thời gian thì mình nên cho đun nước to lên, còn mình không muốn tiết kiệm thì mình có thể cho thêm nhiều nước vào và đun ở lửa vừa phải thì nó sẽ tốt hơn nha mọi người. Bye bye mọi người.